năm 1973, Vũ Trọng Tân, trinh sát tiểu đoàn 74 Quảng Nam Đà Nẵng. Bài thơ Đêm Trăng Gửi Em Trai. Đêm nay ông trăng tròn, bầu trời cao đẹp quá, gió len đùa gành lá, êm ả một đêm trăng. Ở hai miền đất nước, anh em cùng ngắm trăng, anh thấy lòng xao xuyến, em thấy thương anh nhiều. Ôi hạnh phúc bao nhiêu, anh em cùng vui hát, dưới ánh trăng man mát, giữa hương đồng thơm thơm. Cũng một đêm trăng xanh, em ra thành phố cảng, đến một miền đất mới, chắp cánh những ước mơ. Ôi cùng một vầng trăng, anh em mình Nam Bắc, gió ơi về miền Bắc, cho ta nhắn đôi lời. Đã ba mùa trăng qua, dưới ánh trăng bao la, anh vẫn là chiến sĩ, nhớ bóng em đêm trăng.